Nếu có một hình ảnh là biểu tượng của nước Mỹ trong vài giây thì đó không phải là tượng nữ thần tự do, cũng không phải là Nhà Trắng, mà là cảnh một người Mỹ ngồi sau vô lăng, xe chạy đều trên cao tốc, một tay giữ vô lăng, một tay thì cầm chiếc burger còn bốc khói. Họ vừa ăn, vừa lái, vừa nghe radio, và chúng ta thấy điều này thì không có gì xa lạ cả. Với người Mỹ đó là đời sống hàng ngày, và chính từ khoảnh khắc ấy ta bắt đầu hiểu được vì sao Mỹ lại trở thành thiên đường của đồ ăn nhanh. Hãy cùng đến với một vài con số thống kê sẽ khiến cho bạn bất ngờ. Theo các khảo sát dinh dưỡng quốc gia, khoảng 36 đến 40% người Mỹ trưởng thành ăn đồ ăn nhanh ít nhất là một lần mỗi ngày. Con số này không phải trong dịp lễ hay cuối tuần mà là mỗi ngày. Nghĩa là cứ 10 người thì có khoảng 4 người Mỹ ngày hôm nay chắc chắn đang ăn burger, khoai tây hoặc là gà rán. Đáng chú ý hơn, nhóm những người từ 20 đến 39 tuổi là nhóm sử dụng đồ ăn nhanh nhiều nhất. Đây cũng là lực lượng lao động chủ chốt của nước Mỹ. Nếu cộng dồn lại, mỗi người Mỹ chi khoảng 1.200 cho đến 1.500 đô la Mỹ mỗi năm chỉ riêng cho đồ ăn nhanh. Nhân với hơn 330 triệu dân thì thị trường đồ ăn nhanh của Mỹ đạt quy mô trên 330 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, lớn hơn GDP của nhiều quốc gia. Đồ ăn nhanh không chỉ là ăn cho tiện mà còn là một ngành kinh tế khổng lồ. Về McDonald's phục vụ gần 70 triệu người mỗi ngày. Con số này nghe như chuyện đùa nhưng là sự thật. Mỗi ngày McDonald's trên toàn cầu phục vụ khoảng 69 cho đến 70 triệu lượt khách, riêng Mỹ chiếm phần rất lớn. Nếu xếp hàng toàn bộ số người đó, bạn chắc chắn sẽ có dân số tương đương với cả nước Pháp đi ăn burger mỗi ngày. Và trung bình, mỗi giây có khoảng 75 chiếc burger được bán ra tại McDonald's trên toàn thế giới. Một sự thật nữa gây sốc, khoai tây chiên là món được người Mỹ tiêu thụ nhiều nhất tính theo khối lượng. Ở đây gọi là rau thì cũng không đúng nhưng liên quan đến rau củ quả. Lượng khoai tây chiên mà nước Mỹ tiêu thụ mỗi năm vượt xa nhiều loại rau tươi như là cải, cà chua hay là rau lá xanh. Nói cách khác, với không ít người Mỹ, khoai tây chiên chính là món rau quốc dân. Trẻ em Mỹ lớn lên với đồ ăn nhanh. Trẻ em Mỹ đặc biệt ngập trong các quảng cáo đồ ăn nhanh. Ước tính một đứa trẻ ở Mỹ nhìn thấy hàng nghìn quảng cáo đồ ăn nhanh mỗi năm, từ TV, bảng hiệu, sân vận động cho đến ứng dụng điện thoại. Đồ ăn nhanh vì thế không chỉ đi vào dạ dày mà đi vào thói quen của rất nhiều người. Trung bình người Mỹ nhìn thấy quảng cáo đồ ăn nhanh hơn 5.000 lần một năm. Vậy vì sao Mỹ là thiên đường của đồ ăn nhanh? Trước khi nói về đồ ăn, phải nói về đất đai. Mỹ là một quốc gia rất rộng. Thành phố ở Mỹ thì không gần nhau như châu Âu, cũng không đi bộ là tới giống như nhiều nơi khác. Ở Mỹ, nhà một nơi, chỗ làm một nơi, siêu thị, trường học, bệnh viện là ở những hướng khác. Khoảng cách giữa những điểm sống không được đo bằng mét mà đo bằng những phút lái xe. Một người Mỹ bình thường đi làm khoảng 30 phút mỗi ngày và cảm thấy điều đó rất bình thường. Khi mà cuộc sống bị kéo dài trên mặt đường như vậy thì bữa ăn truyền thống giống như là ngồi bàn gọi món chờ đợi ăn thong thả trở nên quá xa xỉ. Không phải vì họ không thích mà vì nó không phù hợp với địa lý của nước Mỹ. Và đồ ăn nhanh xuất hiện như một lời giải tự nhiên. Đồ ăn phải gọn, phải cầm được bằng một tay, phải ăn nhanh và phải không cần dừng lâu. Một chiếc burger, một hộp khoai, một ly nước có nắp, tất cả đều được thiết kế để không làm gián đoạn việc này. Và ở góc độ này, đồ ăn nhanh không chỉ là đồ ăn, nó là một cách để sinh sống, một cách để tạo ra bữa ăn trong một nơi quá rộng lớn như nước Mỹ. Thứ hai đó là văn hóa lái xe của người Mỹ. Nếu phải chọn một vật thể quan trọng nhất trong đời sống của người Mỹ hiện đại thì đó không phải là TV hay điện thoại mà là xe ô tô. Xe ô tô ở Mỹ không chỉ là phương tiện mà giống như một ngôi nhà di động. Người Mỹ nghe nhạc trong xe, gọi điện trong xe, họp online trong xe và dĩ nhiên họ cũng ăn ở trong xe. Và từ thực tế đó thì nước Mỹ đã sáng tạo ra một trong những phát minh thay đổi thói quen ăn uống của thế giới. Đó là vừa lái vừa ăn. Không cần xuống xe, không cần tìm chỗ đỗ, thậm chí cũng không cần bước chân vào quán. Chỉ cần hạ kính gọi món, vài phút sau đồ ăn được đưa tận tay. Tất cả đều diễn ra gọn gàng như một dây chuyền công nghiệp. Vừa lái vừa ăn không phải là một tiện ích phụ, nó là trái tim của đồ ăn nhanh nước Mỹ. Rất nhiều cửa hàng được thiết kế sao cho doanh thu từ việc này còn cao hơn cả khách ngồi ở trong quán. Điều đó nói lên một sự thật rất rõ ràng. Đồ ăn nhanh ở Mỹ được sinh ra trong những người đang di chuyển, chứ không phải là những người ngồi yên giống như cách chúng ta Việt Nam mà hay sử dụng đồ ăn nhanh vậy. Nếu nhìn vào bản đồ, bạn sẽ thấy các chuỗi đồ ăn nhanh thường bám theo những con đường lớn, bám theo các nút giao, bám theo ngoại ô. Chúng giống như những trạm tiếp nhiên liệu, những nơi đổ xăng, nơi con người ghé vào, nạp năng lượng rồi tiếp tục hành trình của mình. Trong một xã hội mà bánh xe không bao giờ dừng, bữa ăn cũng không được phép làm chậm lại. Và để hiểu vì sao đồ ăn nhanh bùng nổ mạnh mẽ, cần quay trở lại giai đoạn sau Thế chiến thứ hai. Đây là thời điểm nước Mỹ bước vào thời kỳ tăng trưởng chưa từng có. Hàng triệu binh sĩ trở về, dân số tăng nhanh. Tại sao binh sĩ trở về dân số tăng nhanh thì các bạn chắc là cũng biết. Các khu ngoại ô mọc lên như nấm và những mô hình gia đình bắt đầu thay đổi.
Phụ nữ Mỹ ngày càng tham gia vào thị trường lao động, càng đi làm nhiều hơn. Điều đó đồng nghĩa với việc họ không còn nhiều thời gian cho những bữa ăn cầu kỳ bên gia đình của mình. Trong khi đó, xã hội cần ăn nhanh hơn bao giờ hết để phục vụ nhịp sản xuất, xây dựng và tiêu dùng. Nước Mỹ lúc này cần những thứ rõ ràng. Đồ ăn phải rẻ, phải nhanh và phải đồng bộ, phải giống nhau ở mọi nơi. Người Mỹ di chuyển rất nhiều và họ không muốn mỗi nơi ăn một kiểu, lo lắng về chất lượng và sự không đồng đều. Chính từ nhu cầu đó, các chuỗi đồ ăn nhanh như là McDonald's, Burger King hay là KFC đã ra đời và mở rộng với tốc độ chóng mặt. Đồ ăn nhanh ở Mỹ vì thế không chỉ là sản phẩm của ẩm thực mà là sản phẩm của thời kỳ công nghiệp hóa đời sống. Nó mang lại tinh thần dây chuyền, tiêu chuẩn, hiệu suất, đúng chất Mỹ. Một điểm then chốt khiến đồ ăn nhanh ở Mỹ thống trị là cách nó được tổ chức. Đồ ăn nhanh không dựa vào tài năng cá nhân của một đầu bếp nào đó, nó dựa vào quy trình. Mỗi thao tác đều được đo đếm, chuẩn hóa và lặp lại. Một chiếc burger không phụ thuộc vào cảm hứng, thịt dày bao nhiêu, nướng bao nhiêu giây, phô mai đặt lúc nào, sốt bơm bao nhiêu gram, tất cả đều được quy định theo một quy trình. Như vậy, một người chưa từng nấu ăn vẫn có thể đứng bếp sau vài giờ đào tạo. Và quan trọng hơn, chất lượng không phụ thuộc vào con người mà phụ thuộc vào hệ thống. Điều này tạo ra một lợi thế cực kỳ lớn, đó là sự đồng nhất. Người Mỹ rất coi trọng sự chắc chắn như vậy. Họ muốn biết mình sẽ nhận được gì khi bỏ tiền ra. Và đồ ăn nhanh đáp ứng chính xác điều đó. Ăn ở đâu cũng gần như là giống nhau hoàn toàn, không có bất ngờ và không có rủi ro. Trong một xã hội đề cao hiệu quả và kiểm soát, đồ ăn nhanh trở thành một bữa ăn đáng tin cậy bậc nhất. Và đồ ăn nhanh thì cũng đi với túi tiền của người Mỹ. Những người mong muốn có một suất ăn vừa nhanh và lại vừa rẻ. Vì sao đồ ăn nhanh ở Mỹ lại rẻ đến như vậy? Câu trả lời nằm ở nông nghiệp và chính sách. Mỹ trợ giá rất mạnh cho các ngành sản xuất như là ngô, đậu nành, thịt bò và sữa. Ngô không chỉ để ăn trực tiếp mà còn được chế biến thành siro, đường và thức ăn chăn nuôi. Nhờ đó chi phí đầu tư cho đồ ăn nhanh giảm mạnh. Thịt rẻ, phô mai rẻ, bánh mì cũng hấp dẫn hơn. Trong nhiều giai đoạn, một bữa đồ ăn nhanh thậm chí còn rẻ hơn việc tự nấu ăn tại nhà, nhất là so với thực phẩm tươi hoặc hữu cơ. Khi đồ ăn nhanh vừa rẻ, vừa tiện lại có sẵn khắp nơi, nó gần như không có đối thủ. Người Mỹ không cần suy nghĩ nhiều, họ chỉ cần chọn phương án ít tốn thời gian và tiền bạc nhất. Và khác với nhiều nền văn hóa coi bữa ăn là nghi lễ, một cái gì đó phải phức tạp, thì người Mỹ nhìn bữa ăn một cách rất thực dụng. Ăn là để có năng lượng, ăn là để tiếp tục làm việc, học tập và di chuyển. Thời gian ăn trưa ở Mỹ thường rất ngắn, 15 đến 20 phút là phổ biến. Ăn tối nhiều khi gắn với TV chứ không phải là bàn ăn. Trong bối cảnh đó, đồ ăn nhanh không phá vỡ văn hóa của Mỹ mà nó phù hợp với văn hóa của nước Mỹ. Nó không yêu cầu bạn phải dừng lại, phải tập trung, phải dành thời gian. Bạn có thể ăn trong lúc làm việc khác. Và đó chính là lý do đồ ăn nhanh sống rất khỏe trong xã hội Mỹ, nơi thời gian luôn bị chia nhỏ. Tổng kết lại, đồ ăn nhanh là kết quả của một hệ thống. Nào là đô thị trải dài, nào là xe ô tô thống trị, nhịp sống nhanh, nguyên liệu rẻ và văn hóa đề cao hiệu suất. Muốn thay đổi thói quen ăn uống của người Mỹ, không chỉ nói là hãy ăn lành mạnh hơn, mà phải thay đổi cách các thành phố được xây, cách con người di chuyển và cách xã hội phân bổ thời gian. Chừng nào mọi thứ không thay đổi thì đồ ăn nhanh vẫn là vua tại nước Mỹ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.